Xin chào 500 anh em quay lại với review manga. Thông tin tập 1033 One Piece đã cho chúng ta có một phần nào rõ về cuộc chiến giữa liên minh Luffy và Kaido. Các thành viên đã tìm được đối thủ cho riêng mình và Luffy cũng đang tìm để đá mông Kaido ra khỏi chiếc ghế tứ hoàng. Trong tập này chúng ta đã chứng kiến cuộc chiến của Zoro với King và màn tán chuyện tấu hài của Queen mặt sệ với Sanji. Chúng ta đã chứng kiến sức mạnh thật sự của King và cho thấy đẳng cấp của cánh tay trái của tứ hoàng. Zoro bị áp đảo về mọi mặt và thanh kiếm Enma tự động hút haki của anh Zo khiến cuộc chiến đã không có hy vọng thắng giờ lại càng tuyệt vọng hơn. Oda đã bắt cho anh Zo nhớ lại những chi tiết mà sư phụ, lão thợ rèn từng nói, và anh đã ngộ ra tự động thả mình thỏa mãn cơn thèm khát của Enma. Và cuối tập chúng ta đã chứng kiến cả ba thanh kiếm có màu đen, tuyền xung quanh chúng xuất hiện những đám khói kỳ dị. Vậy liệu tập 1034 có nói tiếp về cuộc chiến của Zoro hay là chuyển sang khung cảnh khác? Theo mình dự đoán tập tiếp theo sẽ chuyển khung cảnh là màn ngỡ ngàng đến bật ngửa của hai anh giai tấu hài đang ngồi soi mói trận chiến của Zoro với King. Sau màn này thì Sanji với Queen sẽ tiếp tục chiến đấu. Tập sau sẽ chuyển cảnh sang các cuộc chiến khác như Apu, X-Direct với CP0, cuộc chiến giữa Yamato và con quái vật lửa, rồi đến cuộc chiến chính trong chap là cuộc chiến giữa Queen mặt sệ và Sanji chân lửa. Sau màn tấu hài của hai anh, khi chứng kiến Zoro thức tỉnh sức mạnh, chả nhé Oda sẽ không cho Sanji một chút sức mạnh nào sao? Chắc chắn phải tăng rồi, nếu không thì với trình độ bây giờ thì Sanji rất khó đánh lại Queen, mà với cái chân của vua hải tặc tương lai thì sức mạnh giữa Sanji và Zoro là phải xấp xỉ nhau. Vì vậy trong tập này sẽ là màn thức tỉnh mã gen mà anh Sanji khi nhìn thấy người yêu thức tỉnh Enma. Vậy mã gen đó là gì? Chúng ta sẽ nói chút về Sanji để biết rõ Oda vẫn luôn bắp sức mạnh cho anh từ đầu chuyện đến giờ nhé. Trong chuyến hành trình với Luffy, chắc các bạn cũng chứng kiến cảnh Zoro tập luyện mỗi ngày. Khi từ nhỏ Zoro luôn có mục tiêu là thành kiếm sĩ mạnh nhất, nên chúng ta luôn chứng kiến Zoro tập luyện từ nhỏ. Đến khi làm thành viên của băng thì Zoro vẫn không từ bỏ thói quen khi xưa, mà hàng ngày anh vẫn ở trong phòng tập luyện mỗi ngày. Chắc ngoài rượu ra thì chúng ta chỉ chứng kiến những pha tập luyện mỗi ngày. Zoro luôn cố gắng tập luyện nên giờ anh mới có sức mạnh. Như lúc này mà mọi người nghĩ Zoro là con cưng của Oda, mình thì nghĩ không đúng. Anh mạnh như vậy là do sự tập luyện không ngừng nghỉ nên giờ mới mạnh vậy. Trái ngược với Sanji, chúng ta rất ít thấy cảnh Sanji tập luyện. Mỗi ngày anh đều ở trong phòng bếp nấu ăn cho thành viên trong băng. Cho dù trước khi lên thuyền lù, anh cũng chỉ có một mục tiêu trở thành đầu bếp giỏi nhất, nên chúng ta luôn thấy anh luyện tập và nghĩ ra món ăn mỗi ngày làm cho món ăn càng ngon hơn. Nhưng mỗi ngày qua đi chúng ta đều chứng kiến Sanji mạnh lên mỗi ngày mà không có một chút tập luyện như Zoro. Có thể hồi đó anh em còn thắc mắc, nhưng bây giờ chúng ta đã không còn thắc mắc hay có chữ vô lý ở đây rồi nhỉ? Đúng vậy, Sanji đã được cái gen, và chúng ta đều biết gen của Sanji được tập hợp từ nhiều sinh vật cổ đại, và có nhiều chi tiết nói trong mã gen đó có cả gen của thần, do mã gen quá mạnh mà cơ thể Sanji không thể thừa nhận được khi nó hoàn toàn thức tỉnh. Vì vậy mã gen mới thức tỉnh dần dần trong quá trình lớn lên của anh. Mã gen thức tỉnh khiến cơ thể anh mạnh hơn kể cả không tập luyện. Vì vậy trong tập 1034 mình nghĩ mã gen của Sanji sẽ thức tỉnh hoàn toàn, và do đốt cháy giai đoạn khiến anh không kiểm soát được mà mất đi toàn bộ ý thức, giống như trạng thái Super Chopper mọi người nhìn thấy khi cứu Robin đó. Do mã gen quá mạnh khiến anh không phân biệt địch ta, nhưng Queen lại đứng trước mặt anh, nên người đầu tiên anh muốn giết khi mất ý thức chính là Queen rồi. Và cuộc ác chiến giữa Queen và Sanji diễn ra. Lần này chúng ta sẽ chứng kiến một Sanji mới với sức mạnh mới, và liệu mã gen anh được cấy vào có gen của một loại nào đó có khả năng tàng hình khi anh không có bộ quần áo kia không? Thì anh em hãy xem tập sau nhé. Và cuối tập là màn tìm kiếm Kaido của Luffy. Đây chỉ là ý kiến của bản thân mình về tập sau, nếu anh em có ý khác thì bình luận nhé. Cảm ơn anh em đã xem, anh em thấy hay thì ủng hộ mình một like, share và subscribe nhé. Xin chào.